Quên Reni 75 đi, đây mới là con phím ngon nhất cho anh em văn phòng ở tầm giá 2 triệu. Và nó là Merchel GX87V2. Tại sao ư? Đầu tiên nó đã được trang bị công nghệ Caspo tháo lắp nhanh. Anh em muốn custom gì thì chỉ cần 2 giây để tháo lắp thôi. Và tiếp theo thì hãng sử dụng công nghệ anode siêu mịn, độ mịn lên tới 220 mét. Sờ nó cực kỳ mịn ấy, và cho cảm giác cao cấp khi mà cầm trên tay. Bên cạnh đó thì hãng để cái logo Merchel nổi bật bao quanh bởi dải LED nhìn khá là tinh tế. Các tính năng đi kèm như là 3 chế độ kết nối hỗ trợ tốt cho cả Mac và Windows, mạch PCB xuôi có sẵn nét RGB cực sáng và kèm cái độ hoàn thiện từ farm plate keycap ở mức rất là tốt. Và cuối cùng là thứ anh em văn phòng quan tâm nhất, con phím này chỉ sử dụng một cái switch do hãng Merchel sản xuất có tên là Merchel Gauss. Âm nguyên bản của nó rất là êm mượt và quan trọng là nó cho cái âm creamy ngay khi chưa mót gì cả. Start thì gần như không hề tích nên anh em mua con này về là gõ luôn nhé. Âm như này thì đã đủ cho anh em văn phòng yên tâm về độ ồn chưa nào?